Tại sao người giàu trên khắp thế giới lại đổ xô gửi tiền vào các ngân hàng ở Thụy Sĩ? Bên cạnh việc bảo mật tốt, Thụy Sĩ còn có gì đáng chú ý hay không? Theo Hiệp hội Ngân hàng Thụy Sĩ, quốc gia này hiện quản lý khối tài sản lên đến 6.500 tỷ đô la Mỹ, trong đó 48% là tiền gửi từ nước ngoài. Số tiền này tương đương với GDP của cả nước Đức trong vòng 1 năm rưỡi. Điều kỳ lạ là tại sao Thụy Sĩ lại gây dựng uy tín của mình một cách đáng ngạc nhiên đến như vậy. Thụy Sĩ là một quốc gia nhỏ bé nằm ngay ở trung tâm châu Âu với diện tích chỉ vỏn vẹn hơn 41.000 km2, tức là chỉ tương đương với khoảng 2 tỉnh lớn của Việt Nam cộng lại. Nhỏ bé nhưng lại là điều hay. Thụy Sĩ không chỉ nổi tiếng với đồng hồ, sô-cô-la hay là những chiếc dao đa năng, mà còn là trung tâm tài chính toàn cầu, nơi mà những tỷ phú, doanh nhân, thậm chí là cả những nhân vật bí ẩn chọn để cất giữ tài sản của mình. Bản thân vị trí địa lý đã là một lợi thế vàng của Thụy Sĩ. Thụy Sĩ nằm ở vị trí chiến lược kẹp giữa những cường quốc châu Âu như là Pháp, Đức, Ý hay thậm chí là người Áo. Điều này giúp Thụy Sĩ trở thành một nút giao hoàn hảo cho những giao dịch tài chính quốc tế. Gần chỗ nào cũng dễ gửi tiền. Hơn nữa, đây là một quốc gia trung lập từ hàng trăm năm nay, không tham gia vào những cuộc chiến tranh thế giới. Trong khi châu Âu từng chìm trong khói lửa của Thế chiến thứ nhất và Thế chiến thứ hai, Thụy Sĩ vẫn bình yên đến lạ thường, an toàn số 1 nên ai cũng muốn gửi tiền. Họ đã không tham gia vào bất kỳ một liên minh quân sự nào kể từ năm 1815 sau Hiệp ước Viên. Chính sự trung lập này đã giúp Thụy Sĩ trở thành nơi trú ẩn lý tưởng cho tài sản trong những thời kỳ bất ổn. Một lý do khác khiến người giàu chọn Thụy Sĩ vì đồng tiền của nước Thụy Sĩ, gọi là đồng franc Thụy Sĩ. Đây được xem là một trong những đồng tiền ổn định nhất trên thế giới. Trong khi những đồng tiền khác như là đô la Mỹ hay là euro có thể dao động mạnh vì lạm phát hoặc khủng hoảng kinh tế, đồng franc Thụy Sĩ gần như không bao giờ mất giá. Vì sao ư? Vì Thụy Sĩ có một nền kinh tế rất bền vững với tỷ lệ lạm phát thấp, nợ công gần như bằng không và một hệ thống quản lý tài chính cực kỳ chặt chẽ. Gửi tiền thì phải gửi vào ngân hàng. Và bây giờ hãy nói về điều làm nên thương hiệu của những ngân hàng Thụy Sĩ: bảo mật tuyệt đối. Nếu bạn từng xem phim Hollywood, chắc chắn bạn sẽ thấy cảnh những nhân vật bí ẩn mở két sắt trong một ngân hàng Thụy Sĩ với dãy số tài khoản bí mật. Đó chỉ là phim mà thôi, mà sự thật thì không bao giờ tồn tại như thế được. Người ta thường nghĩ ngân hàng Thụy Sĩ nổi tiếng vì hiện đại, nhưng thật ra cái gốc của nó lại xuất phát từ lịch sử lâu đời, từ tận thế kỷ thứ 18. Năm 1713, chính quyền thành phố Geneva, lúc đó là một trung tâm thương mại và tài chính của châu Âu, đã đưa ra một quy định rất độc đáo. Mọi nhân viên ngân hàng phải tuyệt đối giữ bí mật về thông tin khách hàng. Thời đó là thời nào mà phải giữ bí mật đến như vậy? Thế kỷ 18 là thời kỳ mà châu Âu rất biến động, đó là chiến tranh, đấu đá quyền lực và sự xuất hiện của những thương nhân, quý tộc giàu có, họ phải di chuyển khắp nơi. Rất nhiều người cần một nơi an toàn để cất giữ tài sản, và Geneva đã nhanh chóng trở thành điểm dừng chân của dòng tiền này. Bảo mật khách hàng lúc bấy giờ không chỉ đơn giản là chuyện tiền bạc. Nhiều quý tộc Pháp khi thấy cách mạng nổ ra ở quê nhà đã gấp rút gửi vàng bạc sang Thụy Sĩ để tránh bị tịch thu. Nhiều gia đình quý tộc ở những nước láng giềng cũng coi Geneva là một hầm ngầm tài chính. Nếu mà nhân viên ngân hàng lỡ miệng mà tiết lộ, cả gia sản của khách hàng có thể bị chính quyền hoặc là đối thủ tóm gọn. Chính vì vậy, quy định vào đầu thế kỷ 18 đã tạo ra một văn hóa ngân hàng bí mật ăn sâu vào ngành này của Thụy Sĩ. Nó giống như một lời thề nghề nghiệp, làm ngân hàng ở Thụy Sĩ không chỉ là giữ tiền mà còn phải giữ miệng. Đến năm 1934, sau hơn 200 năm thực hành quy tắc này, Thụy Sĩ đã chính thức đưa bí mật ngân hàng vào luật quốc gia. Luật này quy định rất là rõ, bất kỳ ai tiết lộ thông tin tài khoản của khách hàng đều bị coi là tội phạm hình sự, có thể bị phạt tù. Đây là một bước ngoặt lớn, biến Thụy Sĩ trở thành một thánh địa tài chính. Không chỉ người giàu bình thường mà cả tỷ phú, chính trị gia, thậm chí là giới tội phạm quốc tế cũng coi Thụy Sĩ là lựa chọn số 1 để cất tiền. Bạn có thể hình dung, nếu bạn mở một tài khoản ở Mỹ, chính phủ sẽ biết ngay số dư, lịch sử giao dịch và có thể kiểm tra bất kỳ lúc nào. Nhưng ở Thụy Sĩ, tài khoản của bạn thường chỉ được gắn với một mã số nào đó, nghĩa là thay vì gọi tên thật, chỉ có một dãy số rất dài. Người ngoài, thậm chí là nhiều nhân viên ngân hàng cũng chẳng biết đó là tiền của ai. Nói vui thì gửi tiền ở Thụy Sĩ là tàng hình về mặt tài chính. Bạn gần như biến mất trong mắt chính quyền ở quê nhà. Một trong những minh chứng rõ nhất cho sức mạnh của luật bảo mật ngân hàng chính là giai đoạn Thế chiến thứ hai. Thụy Sĩ vốn giữ vị thế trung lập, không tham gia vào phe nào. Và trung lập ở đây có nghĩa là ai cũng muốn gửi tiền vào ngân hàng Thụy Sĩ cho an toàn, bất kể bạn là Đức, là phe đồng minh hay là một ông trùm buôn vũ khí nào đó. Người ta đồn nhau rằng khi Đức Quốc xã chiếm đóng châu Âu, chúng đã cướp rất nhiều vàng từ ngân khố các nước và tài sản của người Do Thái. Một phần lớn số vàng đó đã được chuyển vào các ngân hàng Thụy Sĩ.
Cùng lúc, các chính phủ lưu vong và phe đồng minh cũng gửi vàng của mình vào đây để tránh bị đánh cắp ở trong chiến tranh. Kết quả là khi châu Âu tan hoang sau chiến tranh, Thụy Sĩ gần như nguyên vẹn và trong két sắt của ngân hàng của họ thì chứa đầy vàng và ngoại tệ. Đây cũng là một lý do quan trọng giúp đất nước nhỏ bé này giàu lên nhanh chóng sau năm 1945. Thậm chí còn có những cáo buộc rằng Thụy Sĩ đã làm ngơ trước việc nhận vàng bị cướp từ người Do Thái, và sau này có nhiều tổ chức quốc tế đã gây sức ép buộc Thụy Sĩ phải trả lại một phần. Nhưng bất chấp tranh cãi, hình ảnh két sắt bất khả xâm phạm của ngân hàng Thụy Sĩ lại càng được củng cố. Không chỉ trong Thế chiến thứ hai mà cả trong thời kỳ chiến tranh lạnh, các nhà lãnh đạo ở châu Phi, Trung Đông, Nam Mỹ cũng thường gửi hàng tỷ đô vào Thụy Sĩ. Đơn giản vì họ biết khi mà chế độ của họ sụp đổ, chỉ cần có tài sản ở Zurich hay là Geneva, họ có thể nghỉ dưỡng ở một đất nước xa xôi mà không lo mất trắng. Nói cách khác, luật bảo mật ngân hàng Thụy Sĩ vào năm 1934 đã biến nước này trở thành một ngân hàng chung của cả thế giới, nơi bạn vừa có thể ngồi uống sô-cô-la nóng Thụy Sĩ, vừa quản lý khối tài sản khổng lồ, trong khi chính quyền quê nhà thì chẳng hay biết gì. Ngoài địa lý và bảo mật, còn rất nhiều lý do khác khiến Thụy Sĩ trở thành điểm đến của giới siêu giàu. Và hãy cùng điểm qua một vài lý do này. Đầu tiên là hệ thống thuế rất dễ chịu. Thụy Sĩ có mức thuế suất thấp hơn so với nhiều nước châu Âu khác. Ví dụ, thuế thu nhập cá nhân ở Thụy Sĩ dao động từ 0 cho đến hơn 13% tùy từng bang, tức là thấp hơn nhiều so với ở Pháp, ở Đức. Điều này đặc biệt hấp dẫn với các tỷ phú, những người muốn tối ưu hóa lợi nhuận từ tài sản của họ. Người nước ngoài cũng thích gửi tiền ở Thụy Sĩ vì tính chuyên nghiệp của người Thụy Sĩ. Nhân viên ngân hàng của Thụy Sĩ không phải là chuyện dễ. Họ phải thông thạo ít nhất là 4 ngôn ngữ gồm có Anh, Đức, Ý, Pháp và có trình độ chuyên môn cao. Khi bạn bước vào một ngân hàng Thụy Sĩ, bạn sẽ được phục vụ như một thượng đế với mọi chi tiết được chăm chút kỹ lưỡng. Điều này tạo cảm giác tin tưởng và an toàn tuyệt đối cho khách hàng. Nhưng cái gì cũng có hai mặt của nó. Thụy Sĩ từng được xem là thiên đường giấu tiền bẩn, nơi mà những nhà độc tài, những tội phạm hay là những người muốn trốn thuế gửi tiền vào. Nhưng cũng có những scandal liên quan đến đất nước này. Một ví dụ tiêu biểu, năm 2009, một nhân viên ngân hàng UBS có tên là Bradley đã làm rung chuyển thế giới tài chính khi tiết lộ rằng UBS đã giúp khách hàng Mỹ trốn thuế tới 20 tỷ đô. Ông này đã cung cấp tài liệu mật cho chính phủ Mỹ, khiến ngân hàng phải nộp 780 triệu đô và tiết lộ thông tin của hàng nghìn tài khoản khách hàng. Ông Bradley này sau đó được thưởng 104 triệu đô vì công lao, nhưng cũng phải ngồi tù hơn 3 năm vì từng tham gia vào các hoạt động trốn thuế. Một câu chuyện khác là về Vương Vĩnh Khánh, một trong những tỷ phú giàu có ở Đài Loan. Ông đã gửi 40 tỷ Đài tệ vào ngân hàng Thụy Sĩ, nhưng khi qua đời đột ngột vào năm 2008, các con của ông không thể rút tiền vì không có giấy ủy thác. Ngân hàng yêu cầu họ nộp 30 tỷ tiền thuế thừa kế trước khi rút, nhưng không ai chuẩn bị cho việc này. Kết quả là phần lớn tài sản đã bị kẹt mãi mãi trong két sắt của Thụy Sĩ. Bài học ở đây là gì? Nếu mà bạn giàu, bạn định gửi tiền ở Thụy Sĩ thì hãy lập di chúc một cách cẩn thận. Sau này, dưới áp lực của các tổ chức quốc tế, Thụy Sĩ đã buộc phải ký hiệp ước đa phương về hỗ trợ hành chính tương hỗ đối với các vấn đề về thuế vào năm 2018. Kể từ đó, thông tin khách hàng nước ngoài tại ngân hàng Thụy Sĩ bắt đầu được chia sẻ với một số nước. Điều này khiến Thụy Sĩ không còn là thiên đường giấu tiền như trước. Còn bây giờ, nếu bạn tò mò, muốn mở tài khoản ngân hàng ở Thụy Sĩ thì phải làm những gì và có điều kiện như thế nào? Về mặt điều kiện thì bạn phải trên 18 tuổi, chứng minh được danh tính và nguồn gốc tài sản hợp pháp. Quan trọng nhất, bạn không được dính líu đến các hoạt động chính trị hay là tội phạm. Về mặt thủ tục thì bạn phải trực tiếp đến Thụy Sĩ để làm thủ tục và chắc chắn là không làm online được. Cần chuẩn bị hộ chiếu, giấy xác minh nguồn tiền và địa chỉ đăng ký. Về mặt chi phí thì mở tài khoản ngân hàng không hề rẻ, thường dao động từ vài trăm đến vài nghìn đô tùy ngân hàng. Nhưng mà những người có tiền mà gửi ở đây thì cũng không quan tâm đến chi phí đó lắm. Một số ngân hàng Thụy Sĩ thậm chí còn yêu cầu số dư tối thiểu lên đến 1 triệu đô để mở tài khoản. Không phải ai muốn mở mà cũng được. Vậy là chúng ta đã khám phá lý do vì sao người giàu lại chọn Thụy Sĩ để gửi tiền. Thụy Sĩ là một đất nước có vị trí địa lý chiến lược, có sự trung lập chính trị, có đồng tiền ổn định, có hệ thống bảo mật đỉnh cao và có dịch vụ chuyên nghiệp. Tất cả đã tạo ra thương hiệu ngân hàng Thụy Sĩ. Nếu bạn có 1 tỷ đô la Mỹ, bạn có gửi vào ngân hàng Thụy Sĩ hay không? Hay 1 tỷ đô đó bạn sẽ để làm gì? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.